Trở lại cửa hàng xe máy của chị Chiến, ngã ba Đông Tân. Hôm nay thì anh chị em mình sẽ được tiếp cận những cái dòng xe số tầm trung giá rẻ nhá. Và rất nhiều những xe tay ga mới về và xe đang ở trong cửa hàng. Thì hôm nay chị Chiến có về cho anh em mình một chiếc xe Jupiter chỉ có 5.900.000 để cho anh chị em mình đi cày. Mà xe rất chất lượng nhé. Đã vậy là máy zin nữa. Thì bây giờ anh chị em mình gặp chị chủ ngay bây giờ nhé. Đấy. Đây chị chủ đây. Anh em mình tới mua trực tiếp để cho 5.500.000. Đó. Chiếc xe này máy tính em bình đề đầy đủ, biển Sài Gòn. Đấy nhá. Nhưng mà nó thì để cái này. Đó, để cái tẻ áo nhá. Áo thì dán keo đấy nhưng mà lâu quá nó chén keo rồi. Biển Sài Gòn nhá. Biển Sài Gòn 52 này. 6754. Thì anh chị em mình ai mà cần hình ảnh chi tiết này kia thì cứ kết bạn Zalo với em là 0373 200 hoặc là 0901 665 298 nhé. Hai số tên thì em dùng thường xuyên và một số nữa là 0989 535 048. Cửa hàng xe máy Chính Chiến, số 10, đường DT 743C, khu phố Tân Long, phường Tân Nông Nghiệp, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương. Anh chị em nào đổ ra cần thích xe thì đi kết bạn cho em. Và mọi người trước khi là mình muốn thích thì cứ kết bạn Zalo nói chuyện rõ ràng và em quay video trực tiếp xe rồi nhiều ngoài nhé. Thì lúc đó mọi người chuyển vào cho em thích xe nhé. Tất cả các xe thích đi là phải cọc nha anh chị em mình. Anh chị em mình cứ vào xem kênh tin tưởng thì anh chị em mình chuyển cọc. Em hay thích xe. Còn nhiều người bảo là thích tận nơi mới trả tiền nữa thì em nói thật là ví dụ như mà 4-5 cây số thì em có thể em hỗ trợ em chạy để đến anh chị em mình xem. Còn nếu như ở xa quá thì em không có chạy đi để xem xong mới tính được nhé. Cái này anh chị em mình không làm em. Đó. Thì anh quay rõ biển số cái này ấy cho mọi người xem. Đấy nhá, em quay trực tiếp cho anh chị em mình xem nhé. Xe nói chung là khá liền lạc, sạch sẽ. Đấy, nhưng mà có bể một cái cánh yếm này. Đó. Xe là bên cửa hàng là bao zin cho anh chị em mình nhé. Đấy, bao zin, máy bao chất, bình đề đầy đủ. Và anh chị em mình nhé, cọc ấy thì là liên hệ trực tiếp bà chủ nhé. Và anh chị em mình có thể là cọc từ 1 triệu đến 2 triệu là bên cửa hàng ship xe nhé anh chị em. Đấy. Thì bây giờ này em quay một phía cho anh chị em mình xem biển số luôn này. Đấy, vừa nãy em quay rồi. Bây giờ em quay chung quanh. Xong là em chuyển sang con xe khác nhé anh chị em. Anh chị em mình cứ ở nhà xem hết video là sẽ thấy tất cả những dòng xe mà bên cửa hàng đang có nhé. Đó. Chiếc kế tiếp đi chị ạ. Bây giờ tiếp theo là một chiếc City lớn nhá. Xe này là mới về này. Đó, bánh căm thắng lùng. Xe này đời 2011. 2011. Con này chỉ có 7 triệu rưỡi thôi nhé cả nhà. 7 triệu rưỡi máy lên. Em bình đề đầy đủ. Đó. Xe gọn gàng sạch sẽ nha cả nhà. Xe này là mới về luôn. Mới về em thật là chưa gặp được nhé. Cả nhà mình cứ tham khảo xong rồi Tết thì alo đi em nhé. Alo cái bạn Zalo đi em. Mọi người riêng mọi người cọc xe thì em là không sợ mất nha, không sợ bị lừa. Mình đã
quay trực tiếp trên này cho mọi người bà con là yên tâm. Xe liền lạc này, máy zin này. Cánh này thì người ta mới thay nhá. Đấy, cánh này là mới thay thì không có tem này nhá. Rõ ràng này xe em quay thế nào thì em bán như thế nhá. Đọc luôn biển số đi để đỡ phải vào quay ngoài thôi. Đây là biển số 60 C1 09302. Anh ấy thì anh cứ quay chịu khó đi vào một xíu, quay trực tiếp cái biển số cái cho khách dễ xem tí. Rồi, quay nó lên cao quá thì anh chị em lại bảo là quay trên trời không à. Đó, nhưng mà tại vì là cửa hàng bên chị rất là chật nhá. Đấy, biển số này 60C1 09302 nhá. Và tiếp theo đây, Đây, giá này 75 nhá. tiếp theo đây là một chiếc Jupiter Gravita nhé. Con này là 7 triệu 9, máy móc em bao êm, biển số 61. Anh quay trực tiếp cái biển số nhé. Nhiều người trách không quay biển số này. 8116. Biển Đó. số khá là đẹp, dễ nhớ, dễ nhìn nhá. Jupiter liền lạc, máy móc thì em bao êm, bình đề điện đèn ngoài đầy đủ. Đó, dàn chân, dàn cẳng sạch sẽ, bánh căm thắng đĩa. Thì cả nhà mình ai có bếp dòng này thì cứ alo trực tiếp cho em, hoặc bếp bạn Zalo em gửi chi tiết nhá. Ai cần tính xe đi thì bếp bạn Zalo cho em. Đó, tham khảo trực tiếp kỹ càng trong ấy là chuyển dòng em tính xe nhé. Cái khu vực gần nhá thì mình chỉ cần dòng 500 mét một việc thôi, còn khu vực xa thì dòng em 2 triệu em tính xe đi nhá. Xe này tem nó có chảy một chút xíu nha anh em. Tại vì anh em mình cứ yên tâm là cứ xem video thì sao thì cái xe nó vậy nhá. Em không có chỉnh sửa, không có cắt ghép gì, cho nên là anh chị em mình yên tâm. Đấy, khi gửi hình về nhận xe về là anh em mình xem video lại là ok, y chang như mình đã xem nhé. Đó, một chiếc Gravita giá 7 triệu 9 cho anh chị em mình nhá. Đó. Và tiếp đây là xe Wazer em nhé. Chiếc này thì em có quay qua rồi, nhưng mà hôm nay còn một số xe là em đã bán rồi, cho nên còn bao nhiêu em quay lại nữa cho những ai chưa xem hoặc là xem rồi mà có người thân người quen mình đang tìm nhé. Thì tham khảo thêm để liên hệ với em nhé. Con này là biển số 75 V1 3937. Máy móc thì êm. Đó, bình đề điện đèn ngoài đầy đủ, dàn áo thì nó cũng xấu theo năm tháng nhá. Và có cái đèn này bị vỡ nhá, bị vỡ, nói chung vẫn dùng ok, nhưng mà vỡ này, ai dọn thêm thì muốn đẹp thì mình dọn thêm. Con này em để cho chị em mình là 6 triệu 900 nghìn, dàn chân dàn cẳng sạch sẽ nhá. Xe máy chạy rất ok. Đó, anh chị em nào cần thì cứ alo cho em nhé. Alo cho em là 0373 200522 hoặc là 0901665298. Cả hai số đều có Zalo và thêm một số là 0989535018. Cả đều có Zalo cho anh chị em mình có nhu cầu cứ liên hệ trực tiếp cho em. Riêng cửa hàng em là em nói thì không có hay, nhưng mà em nói rất chi là thật, em giới thiệu xe thật nhé, em không có qua mỹ này kia đâu, cho nên là anh chị em mình thông cảm nhé. Mọi người xem like thì nhớ chia sẻ và nhấn cho em một like nhé. Đó. Tiếp theo đây em quay lại con Sirius nhé. Sirius đời 2013 đời C, mất tem, xe zin, đồng hồ zin là 24.828 cây. Đó, con này máy móc thì nói chung là cái tiêu chừng đó là anh em mình biết là có chất rồi nào rồi. Và cái đời này ấy, là xe đi rất chi là ngon, bánh mâm thắng đĩa, lốp
Đó. Thì tất cả chi tiết là đều anh chị em mình cứ kết bạn Zalo nhá, thì sẽ gửi hình chi tiết trực tiếp cho anh chị em mình nhá. Quay thì có lúc quay nó anh em mình xem được, có lúc anh em mình xem nó hơi mờ, cũng phải thông cảm. Đấy. Tiếp đây thì em con này mới về nhá cả nhà. Jupiter mới về nhá. Này là Jupiter RC à? Đấy nhá. Jupiter RC đời 2011. Xe này máy thì em bao chất cho cả nhà luôn nhá. Bao thì là bao chất luôn. Đấy. Dàn áo thì có hơi xấu. Đấy, dàn áo có hơi xấu này. Hầu như cái dòng là cái đời này em thấy con nào dàn áo nó cũng dày từ lưỡi. Đấy. Bánh mâm thang tiếp. Tem có chảy anh em nhé. Xe thì có xấu nhá. Này. Có xấu có dán này. Đó, tem thì có Cái chảy. miếng này thì để sau bên cửa hàng sẽ làm nhá. Tại vì quay lên như thế này là xe mới về, nó hơi xấu. Cái này thì nó hơi xấu này. Đó. Ví dụ như ai mà ấy, em mà kịp được em sẽ làm cho mọi người nhé. Còn không thì em bớt một ít nào đó cho mình làm. Con này em để giá có 6.500.000. Ship khu vực gần thì em sẽ hỗ trợ bao ship. Còn khu vực ra tiền ship lên 300.000 mà về hỗ trợ giúp em nhé. Đó. Ship này là được 49 là 5 đồng. Đúng rồi. 49 5 đồng nhé cả nhà. 49 F1 05176. Đó. Xe thì dàn chân ok, máy móc bao, chỉ có mỗi tội là dàn áo hơi xấu thôi. Đấy. Giá chỉ có 6 triệu rưỡi nha cả nhà. 6 triệu rưỡi này. Tiếp tục vào trong nhà thì Em có 2 chiếc xe ra mới về luôn, cái xe này chưa chọn nha, mới về vừa về rất tỷ luôn. Đó. Thì anh chị em nào mà ít tiền thì có thể mà cái dòng nhỏ gọn này thì cứ alo cho em. Giá nó cũng rất chi là rẻ nhá, chưa tới 7 triệu đồng đâu. Đó, anh chị em mình cứ alo cho em sẽ chụp hình và gửi chi tiết cho mọi người. Xe này là mới về em chưa có hình nhá, cho nên là bảo em là em chụp em quay cho rõ ràng này. Đôi da này đây biển 618 Kiên Giang nhá, Kiên Giang miền Tây này 08213. Đó, xe thì gọn gàng nữa là dán keo, xe này dán keo trùng này, máy êm nhá. Đây là AB Tracker 207 lên Thái nhá. AB 207 này máy móc thì bao êm chất và cặp lốp mới tinh luôn. Đấy, cặp lốp mới tinh này, máy nguyên chất. Chỉ có dàn ngoài là xấu xuống theo 5 tháng thôi. Thì chiếc này anh chị em mình mua em để cho 7 triệu 3 đi, 7 triệu 3 tới mua trực tiếp nhá. 7 triệu 3 em không bao ship nha cả nhà. Máy thì cực chất luôn, chỉ có dàn ngoài nó xấu thôi. Cái này về dọn sơ là ok rồi. Dàn áo nó cũng liền lạc. Đó. và mấy chiếc xe này để anh em mình đi cày đây nhá. Xe làm công nhân, anh chị em nào kết chiếc nào tầm giá 3 triệu, 4 triệu, 4 triệu mấy thì cứ liên hệ trực tiếp với chị Chiến nhé. Còn bây giờ mình thời gian nó có hạn thì anh chị em mình vào trong nhà quay một số dòng xe tay ga. Đấy, dòng xe tay ga. Con này chắc mới về luôn. Đây, anh này mới về, máy cực chất nha. Dàn áo thì hơi xấu, nói chung là xe ok chứ không xấu đâu. Nhưng mà không có được long lanh thôi. Đó. Biển số 93. Đấy nhá. Xe này mới về em giới thiệu kỹ một tí. Đấy. Xe này thì về anh chị em mình cũng chỉ việc đi thôi, không phải làm gì nữa đâu nhá. Chỉ có thích đẹp thì làm lên thôi. Có lúc trước thì hơi mòn, lúc trước thì hơi xấu cho nên là mình về đi mình tu bổ thêm cái lúc trước là ok. Đó, giá chỉ có 6 triệu rưỡi thôi.
Đó. Giới thiệu sơ nữa là còn một chiếc đây lần nha, 13.8 tới mua trực tiếp với 1 triệu này. Và khi quên một em AB FI đời 2010, đời 2010, xe keo trùm nhá, keo trùm đẹp, biển số 61 9256. Xe này có chứng minh chủ luôn. 11 triệu 5 nhá, 11 triệu 5. Ai đến mua trực tiếp em bớt 500.000 nhé. Và tiếp đây là Vision còn lại nhá. Vision còn lại Vision này 11 năm. Và Ly đời 2011 luôn, đã chống tắt máy 9,3. Mới mua trực tiếp em bớt mỗi xe 1 triệu nhá. Hai xe đấy. Trong này cũng chỉ còn thấy con xe còn lại nữa thôi, còn mấy xe kia thì bán hết rồi. Elizabeth biển 59 18 039 4 triệu 3, máy êm. Và con Elizabeth màu bạc luôn là 59 45530 4 triệu 3 luôn nhé. Novo 5 triệu 5, biển Sài Gòn luôn 54 9007 9067. 5 triệu 5. Và Gia Nút 13, biển số 36. Xe này cũng có chứng minh chủ nha cả nhà, 48634. Và còn một sáng 125 8 triệu rưỡi. Máy móc thì bao lên, xe này là xe dọn nha cả nhà, xe dọn từ trong ra ngoài, dàn áo cũng dọn luôn, máy cũng dọn luôn nhá. Và tiếp một em sáng này, em này mới về này, sáng này mới về nhá, 7 triệu rưỡi. Xe này máy móc liên chất này, lốp đồ mới nguyên cả cặp luôn, lốp còn rất chi là ok luôn nhé. Máy móc bao để một con chất, dàn ngoài đẹp, chỉ có chày xước nhẹ mấy tí này thì mình không thể nào mà thấy được này. Đó, đi là nó sẽ có chày xước thôi. Đấy, chày xước nhưng mà không đáng kể đâu, chỉ có chút xíu thôi. Đó, nên bà con mình ai mà test dòng nào, thích xe nào cứ alo trực tiếp em hoặc test bản Zalo nha em. Em gửi video và hình ảnh trực tiếp, tư vấn trực tiếp thêm cho mọi người nhé. Mọi người liên hệ 0373 200 522 và 0901 665 298 0989 535 048 nha. Tất cả các số tên đều có Zalo. Cửa hàng em là nằm ở số 10 đường DT 743C, khu phố Tân Long, phường Tân Hưng Hiệp, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương. Cửa hàng xe máy chính kiến. Ai cần kèm nào để phạt với em nhé. Xe biển cực VIP anh em, 61X2 4646 nhá. Xe cực kỳ liền lạc, sạch sẽ. Đó, bây giờ em quay biển số cho anh chị em mình nhá. Tại bà chủ vừa nãy đi ở ngoài, em quay vào cho nên là không có biển số, nhiều khi anh em mình không biết trên biển số nào nhá. Đó, anh chị em, hôm nay bà chủ bán cũng khá nhiều xe nhé, rỗng nhà luôn rồi. Đó, về rất là nhiều xe mà bán rất nhiều xe anh chị em. Đó, anh chị em kết biển số nào, dòng xe nào đó thì anh chị em mình cứ kết bạn Zalo. Đấy, để bên cửa hàng gửi hình trực tiếp nhé. Đây, em quay từ ngoài vào đi. 93 này, 91 này. Đó, 68 này, 61 này. Xe này khá liền lạc nha anh em, keo chùm toàn thân nhé. Vision. Đó, tổng toàn thể nhé, các xe bên cửa hàng. Em quay lại một lần nữa biển số cho anh chị em mình tham khảo.
Rồi, xin chào tất cả mọi người nhé.